Ghé thăm Huế vào một ngày mưa. Huế buồn bao giờ cũng vậy. Huế buồn như cái cách mình đến với mảnh đất cố đô này vậy. Một chút buồn, một chút nhẹ nhàng, một chút luyến tiếc. Luyến tiếc cho một vị vua, luyến tiếc cho một triều đại nhà Nguyễn đã từng rất hưng thịnh tại đây. Vị vua mà mình muốn nói đến hôm nay là vua Khải Định. Và nơi mà mình ghé thăm là Lăng Khải Định, nơi mà những kiến trúc độc đáo nổi tiếng bậc nhất được giữ lại, nơi lưu trữ 3 bức bích họa lớn nhất Việt Nam, nơi được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1993. Vậy thiết kế Khải Định thì ra làm sao? Vì sao nó lại độc đáo và nổi tiếng đến vậy? Mình lấy bí diêu cùng khám phá với mình những điều trên trong video này nhé. Lăng Khải Định hay còn gọi là Ấn Lăng là lăng tẩm của Hoàng đế Khải Định sinh năm 1885, mất năm 1925, là vị vua thứ 12 của triều Nguyễn. Và đây cũng là khu lăng cuối cùng, khu lăng thứ 7 của triều Nguyễn. Hoàng đế Khải Định, ông tên thật là Nguyễn Phúc Bửu Đạo, là con trai của vị vua Đông Khánh, vị vua thứ 9 của triều Nguyễn, trị vì năm 1885 đến năm 1889. Sau khi vua Đông Khánh băng hà thì tiếp đó là vua Thành Thái và vua Duy Tâm, rồi mới đến Nguyễn Phúc Bửu Đạo lên ngôi. Vì vậy, phải sau hơn 20 năm thì người con trai này mới lên làm vua, lấy niên hiệu là vua Khải Định. Ông trị vì được 10 năm, từ năm 1916 đến năm 1925. Giữa giai đoạn ông trị vì đất nước thì gần như triều Nguyễn đã nằm dưới sự đô hộ của thực dân Pháp rồi. Và vì vua Khải Định cũng không có ý định phản kháng người Pháp. Thay vì vậy thì ông lại rất thích văn hóa của người Pháp, từ trang phục cho tới kiến trúc. Và ông đã du nhập phong cách kiến trúc của người Pháp vào. Ông kết hợp với kiến trúc cung đình Huế, tạo nên một phong cách rất riêng, phong cách kiến trúc Khải Định. Lăng mộ vua Khải Định là một trong số các di tích thuộc quần thể di tích cố đô Huế được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1993. Lăng vua Khải Định tọa lạc trên núi Châu Chữ thuộc xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế. Lăng được đánh giá là lăng mộ có kiến trúc nổi bật nhất, là công trình xây dựng cuối cùng của triều Nguyễn. Vua Khải Định cũng chọn vị trí lăng theo phong thủy truyền thống. Vị trí lăng nằm trên triền núi Châu Chữ, phía trước có một quả đồi núi thấp làm tiền án, có núi Chóp Vông và Kim Sơ trước mặt làm tả Thanh Long và hữu Bạch Hổ, được gọi là rồng xanh bên trái, hổ trắng bên phải. Lăng Khải Định vẫn tuân theo nguyên tắc tiền thủy hậu sơn, phía trước là nước và phía sau là núi. Phía trước là suối Châu Ê chạy từ trái qua phải làm thủy tụ hay gọi là minh đường. Phía sau là núi Châu Chữ, vừa làm hậu chẩm vừa làm mặt bằng của lăng, được nhà vua đổi tên thành Ấn Sơn. Lăng Khải Định cũng vì thế mà có tên là Ấn Lăng. Như đã nói từ trước, Khải Định là vị vua thứ 12 của triều Nguyễn, lên ngôi vào năm 1916 ở tuổi 31. Ngay sau khi lên ngôi, ông đã cho xây dựng và hoàn thành nhiều cung điện, công trình trong hoàng thành Huế như Điện Kiến Trung, Công An Đình. Ông là vị vua cuối cùng xây dựng lăng tẩm cho chính mình. Năm 1920, tức lúc mới 35 tuổi, ông đã bắt đầu xây dựng Ấn Lăng để tìm nơi an nghỉ cho mình về sau. 5 năm sau, khi bắt đầu xây lăng, Khải Định băng hà. Đến 6 năm nữa, từ khi ông mất, tức 11 năm, Ấn Lăng mới hoàn thành vào năm 1931 bởi con trai ông, Hoàng đế Bảo Đại. Để xây lăng, vua Khải Định đã xin chính phủ bảo hộ cho phép ông tăng thuế điền 30% trên cả nước và lấy số tiền đó để làm lăng. Hành động này đã bị lịch sử lên án gay gắt.
Bên cạnh đó, Khải Định còn cho người sang Pháp, Trung Hoa và Nhật Bản để mua sắt, thép, ngói cho đến đồ sành sứ, thủy tinh màu để xây dựng và trang trí cho công trình này. So với lăng của các vị vua tiền nhiệm, lăng Khải Định có diện tích khiêm tốn hơn nhiều, nhưng cầu kỳ về kiến trúc và trang trí mỹ thuật. Về kiến trúc, lăng Khải Định được người đời sau thường đặt ra ngoài kiến trúc truyền thống thời Nguyễn bởi cái mới, cái lạ, cái độc đáo. Trong đó có sự xâm nhập của nhiều trường phái kiến trúc như Ấn Độ giáo, Phật giáo, Roman, Gothic, v.v. Điều này là kết quả của hai yếu tố: sự giao thoa văn hóa Đông Tây trong buổi giao thời của lịch sử và của chính cá tính của vua Khải Định. Kiến trúc của lăng Khải Định. Mặt bằng lăng là hình chữ nhật, dài 117 m, rộng 48,5 m. Xung quanh là hàng rào cao 3 m bảo vệ. Toàn bộ khu tẩm điện và lăng mộ hòa chung với nhau thành một trục thống nhất, bố trí trên 7 tầng sừng với 127 bậc cấp xây gạch. Tầng dưới cùng là con đường chạy qua trước mặt lăng, vượt qua 37 bậc cấp mới đến cửa chính. Hệ thống bậc cấp chia thành 3 lối đi, hai bên thành bậc đắp nổi 4 con rồng lớn, tư thế bò từ trên xuống. Cổng chính được trang trí long vân tinh xảo. Qua khỏi cửa chính là tầng sân thứ hai, hình chữ nhật, dài 47 m, rộng 24,5 m, được lát gạch caro. Hai bên sân có hai căn, tạ tông từ và hữu tông từ, đều ba gian. Đây là nguyên tắc hai căn ba gian phổ biến của cố đô Huế. Xây vách mái lợp ngói liệt, trong thờ bài vị các công thần.
Đi lên tiếp 29 bậc cấp nữa là sân Bái Đình, là hình chữ nhật dài 47m, rộng 40,5m ở tầng sân thứ 3. Phía trước là cổng nghi môn kiểu tam quang đồ sộ. Hai bên sân, mỗi bên có hai hàng tượng gồm quang văn, quang võ, binh lính, ngựa, voi được tạo bằng đá đứng chào. Bí đình đặt ở phía giữa cuối sân,
xây bằng bê tông, chia làm 2 tầng mái, lợp ngói Adoi. Phía trong bi đình có đặt bia làm bằng đá thanh, trên bề đá kiểu chân quỳ. Bia cao 3,1 m, rộng 1,2 m. Trên bia khắc bài văn ca ngợi công đức vua Khải Định. Bề bia cao 0,76 m, rộng 0,85 m, dài 2,1 m. Cả bia và bề đều được chạm khắc công phu theo kiểu bia đá Huế truyền thống. Tiếp theo sân Bái Đình là 3 tầng sân cộng hình chữ nhật, lát gạch caro. Mỗi tầng sân cách nhau 13 bậc cấp. Thành bậc đều đắp 4 con rồng, tư thế bò từ trên xuống.
Trên sân có các bồn hoa hình chữ nhật trồng các loại cây cảnh. Đặc biệt ở tầng sân thứ hai có 2 cột cờ bằng bê tông khá hiện đại dùng để treo cờ vào các dịp lễ Tết. Ở tầng sân thứ 7 nằm cuối cùng trục thần đạo và cũng chính là vị trí cao nhất của lăng là cung Thiên Định. Cung Thiên Định là kiến trúc chính của lăng, được xây dựng công phu và tinh xảo. Mặt bằng cung Thiên Định có hình chữ nhật, dài 34,5 m và rộng 26,4 m. Nền lát đá cẩm thạch, chia làm 5 phòng.
hai bên là tả trực phòng và hữu trực phòng dành cho lính Hồ Lăng, với tường được quét dạ màu đá cẩm thạch. Ba phòng giữa sắp xếp theo hình chữ tam gọi là điện Khải Thành. Toàn bộ nội thất được trang trí những phù điêu ghép bằng sành sứ và thủy tinh màu. Phòng phía trước có đặt án thờ đúc bằng bê tông, phía trên có bức hoành đề tên điện. Toàn bộ bốn mặt tường được trang trí hết sức công phu bằng mảnh sành sứ ghép nổi, với các đề tài bạc bửu, tứ thời, ngũ phúc ghép với các câu thơ. Người chịu trách nhiệm chính trong việc kiến tạo những tuyệt tác nghệ thuật trong lăng Khải Định là nghệ nhân Phan Văn Tánh, tác giả của ba bức bích họa Cửu Long Ẩn Vân lớn vào bậc nhất Việt Nam, được trang trí trên trần của ba gian nhà giữa trong cung Thiên Định.
chính giữa có bự tán được đúc bằng bê tông cốt thép nặng gần 1 tấn. Bên dưới bự tán là pho tượng đồng của Khải Định được đúc theo tỷ lệ 1:1 tại Pháp vào năm 1920. Thi hài nhà vua được đưa vào dưới pho tượng bằng một tòa đạo dài gần 30 mét, bắt đầu từ phía sau bi đền.